Bạn đang nghe sách nói nơi bạn khám phá tri thức trong 15 phút. Quyển sách hôm nay TK Book muốn gửi đến bạn đọc có tựa đề là Xây dựng cộng đồng thương hiệu. Sách nói về cách các tổ chức thành công bằng cách tạo ra sự thuộc về, sự sở hữu. Quyển sách này dành cho ai? TK Book gửi đến các nhà lãnh đạo, người đứng đầu tổ chức, những ai đang muốn xây dựng một cộng đồng thương hiệu để dễ dàng thành công hơn. Các tổ chức thuộc mọi loại, bao gồm liên doanh thương mại, nhóm vận động chính trị, câu lạc bộ người hâm mộ, hiệp hội nghề nghiệp và nghệ thuật, tìm cách xây dựng cộng đồng dựa trên lợi ích chung đồng thời mang lại lợi ích cho thương hiệu. Các tác giả Kerry Melissa Jones và Charles H. Vo cung cấp sự rõ ràng, logic và cấu trúc cho nỗ lực này với hướng dẫn toàn diện về việc thành lập, xây dựng và vận hành một cộng đồng thương hiệu. Họ hướng các thương hiệu ra khỏi trọng tâm giao dịch và hướng tới việc giúp các thành viên cộng đồng đáp ứng nhu cầu của họ và trong quá trình này, cả nhu cầu của tổ chức. Để ủng hộ kênh, các bạn có thể like, đăng ký kênh để theo dõi sách mới hàng ngày, share sách này đến bạn bè, người thân của bạn. Để ủng hộ TK Book, các bạn có thể mua sản phẩm của TK Book như ly nước và áo có logo TK Book, USB sách nói, ebook hoặc sử dụng dịch vụ thiết kế trang sách theo yêu cầu để làm quà tặng hoặc thẻ thành viên. TK Book xin được giới thiệu vài nét về tác giả. Kerry Melissa Jones đã thành lập công ty tư vấn cộng đồng thương hiệu Gather Community Consulting. Cô ấy là đối tác sáng lập và cu tại CMX. Charles H. Vo, cố vấn điều hành và giảng viên khách mời tại Yale, đã viết cuốn nghệ thuật cộng đồng và kể chuyện để lãnh đạo. Sau đây là bản sách tóm tắt do cộng sự TK Book thực hiện. Ý chính thứ nhất sách muốn nói đến là cộng đồng thương hiệu phục vụ các thành viên và tổ chức của bạn. Cộng đồng là một nhóm có các thành viên chia sẻ một hoặc nhiều mối quan tâm chung. Một số cộng đồng phát triển xung quanh các thương hiệu cụ thể. Là trung tâm của cộng đồng thương hiệu có thể là một tổ chức ở bất kỳ quy mô nào và cho bất kỳ mục đích nào mang lại giá trị, bao gồm các tổ chức phi lợi nhuận, chính trị, nghệ thuật và dựa trên đức tin, ngoài các doanh nghiệp vì lợi nhuận. Một cộng đồng thương hiệu phục vụ các thành viên và tổ chức mẹ của nó. Các thành viên mong muốn thúc đẩy hạnh phúc của nhau, liên kết với một bản sắc có liên quan đến mục đích của thương hiệu và tham gia vào các trải nghiệm được chia sẻ. Vào cuối ngày, chúng tôi muốn tạo ra cảm giác thân thuộc giữa những người tham gia. Nếu không, cộng đồng không bao giờ hoạt động. Tốt nhất, bạn sẽ chỉ nhận được một nhóm. Tất cả các cộng đồng thương hiệu, bất kể quy mô, mục tiêu hay độ tuổi, đều chia sẻ những nguyên tắc chung. Các thành viên hiểu các giá trị, bản sắc và tiêu chuẩn của cộng đồng. Họ trải qua một cuộc khởi xướng, tham gia thường xuyên và có mối quan hệ với nhau, mặc dù không phải ai đăng ký vào cộng đồng cũng sẽ tham gia. Để chuyển đổi khách truy cập thành thành viên, hãy cung cấp tùy chọn tham gia và kết nối, tạo điều kiện thúc đẩy mối quan hệ và tình bạn thân thiết, đồng thời đưa ra con đường hướng tới mục tiêu chung. Cộng đồng thương hiệu cung cấp những trải nghiệm ảo hoặc vật lý khơi dậy cảm giác thân thuộc để các thành viên cảm thấy được trân trọng, chấp nhận và đánh giá cao. Ý chính thứ hai, các cộng đồng thương hiệu nuôi dưỡng các kết nối đích thực và các mối quan hệ sâu sắc hơn theo thời gian. Quảng cáo một sự kiện như buổi hòa nhạc ở công viên hoặc gây quỹ không giống như việc xây dựng một cộng đồng thương hiệu. Ví dụ, ILSI Bucket Challenge đã truyền cảm hứng cho hàng triệu người tham gia, nhưng những người tham gia không kết nối với nhau. Chương trình là một cuộc gây quỹ thành công, nhưng nó chưa bao giờ hình thành một cộng đồng thương hiệu. Mọi người không thể hình thành mối quan hệ lâu dài nếu không có các điều kiện xây dựng cộng đồng cần thiết. Các tổ chức thông minh vì lợi nhuận và phi lợi nhuận nhận ra rằng có sự khao khát kết nối rộng khắp và đang đầu tư để giải quyết nó. Nhiều tổ chức cho biết họ có cộng đồng thương hiệu lớn, nhưng họ chỉ đề cập đến danh sách email hoặc danh sách những người tham gia vào các diễn đàn trực tuyến hoặc các sự kiện trực tiếp. Những cộng đồng được gọi là ảo ảnh này không thực hiện lời hứa của một cộng đồng thương hiệu, thúc đẩy các mối quan hệ tương hỗ ngoài một mục đích hoặc giao dịch, ép buộc mọi người tham gia để đổi lấy phần thưởng là một triệu chứng của một cộng đồng ảo ảnh. Các cộng đồng chân chính tạo điều kiện thuận lợi cho sự tham gia giữa những người tham gia, kết nối họ với nhau và với mục đích của cộng đồng. Mọi người thường nhầm lẫn giữa các chiến dịch tiếp thị, tiếp cận mạng xã hội và nền tảng với các cộng đồng thương hiệu. Xung đột giữa một nền tảng với một cộng đồng giống như đánh đồng bàn ăn với một bữa tiệc tối. Một bản không thể tự nó thúc đẩy kết nối. Các tổ chức tồn tại để thực hiện thay đổi hoặc quảng bá thương hiệu không đồng nghĩa với một cộng đồng thương hiệu. Cộng đồng thương hiệu không mang tính chất giao dịch, một lần, ngắn hạn hoặc tập trung vào quảng cáo. Họ kết nối những người tham gia với nhau, không chỉ với công ty hoặc sự nghiệp. Phương tiện truyền thông xã hội là một phương tiện tuyệt vời để quảng bá, nhưng không phải để thúc đẩy kết nối và các mối quan hệ. Thứ ba, các cộng đồng thương hiệu được quản lý hiệu quả giải quyết những thách thức chung và hoàn thành 7 mục tiêu của tổ chức. Các thương hiệu thuộc mọi loại hình và quy mô đều phải đối mặt với những thách thức tương tự, chẳng hạn như đổi mới và giới thiệu các sản phẩm mới, thu hút thị trường, thu hút và giữ chân khách hàng hoặc những người ủng hộ và đội ngũ nhân viên tài năng.
Bạn có thể tiếp thị mà không cần xây dựng cộng đồng. Bạn có thể xây dựng một cộng đồng mà không cần bán công cụ. Bạn không thể xây dựng một cộng đồng chỉ để bán đồ. Cộng đồng sẽ thất bại. Các cộng đồng thương hiệu đáng giá đáp ứng những thách thức này và hoàn thành các mục tiêu của tổ chức trong 7 lĩnh vực. 1. Đổi mới, cộng đồng thương hiệu ươm mầm và đưa ra những ý tưởng sâu sắc để đổi mới sản phẩm và dịch vụ, trải nghiệm người dùng, hiệu quả tổ chức và năng suất. Đổi mới với thông tin đầu vào từ cộng đồng thương hiệu của bạn cung cấp cho bạn những quan điểm đa dạng, khả năng tiếp nhận hữu cơ và một vòng phản hồi nhanh chóng. Ví dụ, khi người sáng lập Patagonia Yvon cho Una muốn chuyển sang dùng dây buộc, thiết bị leo núi không làm hỏng mặt đá, anh ấy đã liên hệ với cộng đồng leo núi để được hỗ trợ. 9 tháng sau, công ty chuyển sang hoạt động kinh doanh nhỏ lẻ mà không mất đi một lượng khách hàng đáng kể. 2. Tuyển dụng và giữ chân nhân viên. Khi nhân viên và các thành viên của bạn cảm thấy rằng họ thuộc về và bạn hiểu, quý trọng và ủng hộ họ, họ sẽ tiếp tục gắn bó. Duy trì kết nối bằng cách cho các thành viên cơ hội đóng góp cho mục đích của cộng đồng, tôn vinh những thành công và chia sẻ kinh nghiệm. 3. Giữ chân khách hàng. Một cộng đồng thương hiệu hấp dẫn là một con đường để giữ chân khách hàng. Khi thương hiệu cho phép các thành viên trong cộng đồng của họ vui chơi, chia sẻ kinh nghiệm, đóng góp hỗ trợ và phát triển, họ sẽ trung thành. 4. Quảng bá và tiếp thị. Mục đích của các cộng đồng thương hiệu không phải là để bán sản phẩm và dịch vụ, mặc dù đó có thể là một sản phẩm phụ. Cộng đồng thương hiệu đích thực là những địa điểm thực hoặc ảo, nơi tập hợp những người cùng chí hướng. 5. Phục vụ người tiêu dùng. Khi một cộng đồng thương hiệu xác nhận các thành viên của mình, họ hỗ trợ lẫn nhau. Ví dụ, các tình nguyện viên cung cấp hỗ trợ công nghệ cho những người dùng Apple giống như các thành viên của cộng đồng Trailblazer của Salesforce hỗ trợ lẫn nhau. Sephora Beauty Insight tư vấn cho người tiêu dùng về các sản phẩm trang điểm và ứng dụng. 6. Các phong trào ủng hộ các doanh nghiệp vì lợi nhuận, chẳng hạn như EB hoặc Lyft, và các tổ chức phi lợi nhuận đã khởi xướng các phong trào nhằm kích động sự thay đổi trong xã hội, chính phủ hoặc doanh nghiệp. Bởi vì các phong trào thay đổi xã hội như vậy có thể mất nhiều năm để đạt được mục tiêu của họ, các tình nguyện viên và các thành viên cần có sự tham gia lặp đi lặp lại để tiếp tục tham gia. 7. Chia sẻ tương tác cộng đồng. Một số cộng đồng thương hiệu, chẳng hạn như câu lạc bộ người hâm mộ và hiệp hội nghề nghiệp, cung cấp không gian trực tuyến hoặc trực tuyến cho những người có cùng đam mê tương tác. Ví dụ, nền tảng trực tuyến Reddit tồn tại để tập hợp những người có chung sở thích với nhau. Thứ tư, cộng đồng thương hiệu phát triển theo 4 giai đoạn: khởi đầu, thành lập, khối lượng quan trọng và phân khúc. Để khởi động một cộng đồng thương hiệu, hãy xác định mục tiêu của tổ chức của bạn, mục đích của cộng đồng và cách nó sẽ phục vụ những người tham gia. Phân tích này đòi hỏi kiến thức kỹ lưỡng về các thành viên tương lai của bạn. Sử dụng các cuộc phỏng vấn, khảo sát và gọi điện để hiểu sâu hơn về các thành viên tiềm năng. Khuyến khích người tham gia kể câu chuyện của họ và chia sẻ cảm xúc của họ. Nói chuyện thậm chí với hàng chục người có thể cung cấp cho bạn những hiểu biết sâu sắc. Trong quá trình thành lập, những người sáng lập tạo nên toàn bộ cộng đồng. Các thành viên sáng lập phải sống theo các giá trị cốt lõi của cộng đồng và tham gia và khởi xướng các hoạt động có liên quan. Ví dụ, công cụ theo dõi thể dục điện tử Fitbit đã mời 20 cộng tác viên diễn đàn có lịch sử hỗ trợ những người dùng khác bắt đầu hội đồng cộng đồng của nó. Tỷ lệ người lãnh đạo so với thành viên sẽ khác nhau ở mỗi cộng đồng, nhưng bạn cần có đủ người lãnh đạo để thực hiện lời hứa giá trị của thương hiệu và đảm bảo an toàn và bảo mật cho người tham gia. Không có cộng đồng tự quản, ai đó phải làm công việc. Các nhà lãnh đạo cộng đồng của bạn giữ cho hoạt động bên trong được an toàn, tập trung lại để hướng tới một mục tiêu. Nếu cần, xác định lại các giá trị và chia sẻ những câu chuyện quan trọng. Khi ra mắt một cộng đồng thương hiệu, đừng mong đợi quá sớm. Tạo điều kiện cho các mối quan hệ bền vững cần có thời gian, dành thời gian và nỗ lực để thu hút thành viên, đồng thời mong đợi những thất bại và vắng mặt. Đặt kỳ vọng thực tế, dự kiến đầu tư khoảng 18 tháng làm việc trước khi nhận ra kết quả. Khi cộng đồng phát triển, nó sẽ thiết lập các chuẩn mực, phong tục và tiêu chuẩn cho hành vi, sự tham gia và giao tiếp. Khoảng một nửa tổng số người tham gia của bạn sẽ tham gia và đóng góp, và một số sẽ tiến lên dẫn đầu trong các lĩnh vực khác nhau. Khi một cộng đồng thương hiệu đạt đến số lượng quan trọng, một nhóm thành viên cốt lõi, khoảng 1%, sẽ chiếm vai trò lãnh đạo. Một số hoạt động sẽ trở nên tự duy trì và các nguồn lực có thể đến từ bên trong cộng đồng. Ví dụ, một thành viên sẽ đề nghị tổ chức một sự kiện hoặc một thương hiệu khác có thể bắt đầu hợp tác. Trong giai đoạn phân khúc, các nhóm còn hình thành xung quanh những lợi ích chung dưới tiêu đề là mục đích chính của cộng đồng. Ví dụ, một cộng đồng những người đam mê làm đẹp có thể có một nhóm phụ gồm những người yêu thích trang điểm và một nhóm khác dành cho các chuyên gia chăm sóc tóc. Thứ năm, các nhà lãnh đạo lâu năm chịu trách nhiệm quản lý các cộng đồng thương hiệu trưởng thành. Các nhà quản lý cộng đồng thương hiệu giám sát 5 lĩnh vực chính. Người gác cổng, những người quản lý này đảm bảo rằng các thành viên chấp nhận và tôn trọng các giá trị và ưu tiên của cộng đồng thương hiệu.
Người giữ cổng xác nhận rằng những người tham gia đáp ứng các tiêu chuẩn này trước khi cho phép truy cập vào cộng đồng. An toàn, các thành viên phải cảm thấy an toàn và thoải mái trước khi họ chia sẻ kinh nghiệm của mình. Đặt ra các nguyên tắc nghiêm cấm lời nói căm thù, gọi tên, quấy rối, lừa đảo và các hành vi không phù hợp khác. Sự hiếu khách, các thành viên phải cảm thấy được chào đón. Du khách có nhiều khả năng quay trở lại khi người quản lý chào đón họ. Nồng nhiệt ghi nhận sự tham gia của họ, cung cấp cho họ một người để trò chuyện và chỉ cho họ dây thừng. Mục đích, cộng đồng phải tạo ra giá trị dự định của nó, đảm bảo nó thực hiện mục đích cốt lõi của mình thông qua việc cung cấp đào tạo, chia sẻ thông tin hoặc tổ chức các sự kiện. Vận động chính sách bảo vệ và thúc đẩy mục đích của cộng đồng trong phạm vi thành viên và hơn thế nữa. Thứ 6, các cuộc tụ họp ảo và thực được chia sẻ tạo nên mối quan hệ, một nguyên lý xây dựng cộng đồng thương hiệu. Những buổi gặp mặt được gọi là buổi họp mặt tối quan trọng là những sự kiện dành cho cộng đồng, chẳng hạn như Drawfit Games của Drawfit và XCon của X. Không giống như các cuộc tụ họp tại địa phương, mọi người từ một khu vực rộng có thể tập trung tại một địa điểm lớn như sân vận động trước Covid. Tuy nhiên, cộng đồng vẫn phải cung cấp các kết nối và kinh nghiệm cá nhân để những người tham gia hiểu nhau và hình thành mối quan hệ. Lên kế hoạch cho các sự kiện liên kết các nhóm nhỏ hơn và dành không gian mời gọi cho các nhóm con này tụ họp. Ví dụ, một hội nghị chuyên nghiệp có thể cho người tham gia cơ hội tham gia một nhóm nhỏ đi dạo trên bãi biển, đi bộ đường dài hoặc ngắm hoàng hôn. Mọi người không cảm thấy được kết nối với cộng đồng của bạn bởi vì họ đã tham gia vào một đám đông lớn trong một đấu trường. Họ cảm thấy được kết nối vì những cuộc trò chuyện cá nhân, những khoảnh khắc riêng tư và tính dễ bị tổn thương mà họ trải qua với những người tham gia khác. Sự kiện được chia sẻ là một dạng nội dung xây dựng cộng đồng, nhưng bạn có thể phát triển bất kỳ hoạt động nào điều phối, kết nối và giáo dục các thành viên phù hợp với mục đích của cộng đồng. Tất cả nội dung phải hỗ trợ và đóng góp vào các mục tiêu và giá trị của cộng đồng. Các chương trình giáo dục, chẳng hạn như xưởng thủ công của SC, tiệc thủ công, hợp tác và các hoạt động của thành viên mới và tiềm năng đều thuộc phạm vi nội dung. Thứ 7, việc sử dụng chu đáo các ưu đãi, phần thưởng và sự công nhận sẽ thúc đẩy sự tham gia của thành viên. Khuyến khích giải thưởng và biểu hiện sự đánh giá cao thúc đẩy các thành viên tham gia và tiếp tục tham gia. Động cơ thúc đẩy bên ngoài là phần thưởng được cung cấp để khơi gợi một hành động mong muốn. Chúng có tính chất giao dịch, bởi vì cấu trúc là một sự hoán đổi. Hãy làm điều gì đó cho thương hiệu và đổi lại bạn sẽ nhận được điều gì đó có giá trị. Mọi người tình nguyện hoặc tham gia vào các cộng đồng thương hiệu bởi vì họ được thúc đẩy nội bộ bởi cảm giác hạnh phúc, thành tích hoặc ý nghĩa. Hoặc họ tham gia như một lối thoát cho sự sáng tạo hoặc sự hào phóng của họ, hoặc như một cơ hội để phát triển các mối quan hệ. Công việc của chúng tôi với tư cách là những nhà lãnh đạo cộng đồng hiệu quả bao gồm khám phá các phương tiện và mối quan hệ thành viên phục vụ nhu cầu của cộng đồng và nhu cầu của cộng tác viên. Mọi người thường sử dụng thay thế cho những từ sau đây, nhưng có sự khác biệt tinh tế nhưng rõ ràng. Động viên là một động lực bên ngoài được sử dụng để khuyến khích ai đó làm một nhiệm vụ cụ thể. Ví dụ, một người đề nghị mua bữa tối để đổi lấy một chuyến đi từ sân bay. Token là một vật phẩm có giá trị vật chất nhỏ nhưng ý nghĩa lớn, chẳng hạn như huy chương quân sự, nhằm tôn vinh sự đóng góp của một người. Sự thừa nhận thể hiện lòng biết ơn đối với nỗ lực của một người mà không đánh giá kết quả. Ví dụ, nếu bạn tình nguyện nhặt rác trong khu phố, người tổ chức có thể ghi nhận cam kết của bạn mà không cần bình luận về số lượng túi bạn đã lấp đầy. Cảm ơn bạn đã nghe bản tóm tắt ngắn mà TK Book đã thực hiện. Bạn đã học được gì từ sách? Bạn có thể bình luận vào phần ghe bên dưới các ý chính mà bạn ấn tượng nhất trong các ý sau nhé. Ý chính bạn có thể áp dụng vào thực hành. 1. Cộng đồng thương hiệu phục vụ các thành viên và tổ chức của bạn. 2. Các cộng đồng thương hiệu nuôi dưỡng các kết nối đích thực và các mối quan hệ sâu sắc hơn theo thời gian. 3. Các cộng đồng thương hiệu được quản lý hiệu quả giải quyết những thách thức chung và hoàn thành 7 mục tiêu của tổ chức. 4. Cộng đồng thương hiệu phát triển theo 4 giai đoạn: khởi đầu, thành lập, khối lượng quan trọng và phân khúc. 5. Các nhà lãnh đạo lâu năm chịu trách nhiệm quản lý các cộng đồng thương hiệu trưởng thành. 6. Các cuộc tụ họp ảo và thực được chia sẻ tạo nên mối quan hệ, một nguyên lý xây dựng cộng đồng thương hiệu. 7. Việc sử dụng một cách chu đáo các ưu đãi, phần thưởng và sự công nhận sẽ thúc đẩy sự tham gia của thành viên. Cảm ơn bạn đã lắng nghe sách này. Sách được cộng sự TK Book dịch ra từ sách nước ngoài và được rút gọn lại theo cách nghĩ của TK Book và dùng phần mềm ghi âm lại bằng ngôn ngữ tiếng Việt cho người Việt Nam nghe hiểu ý chính của sách trong vòng 15 phút và áp dụng ngay vào cuộc sống. Đây là sách nói có bản quyền của TK Book. Trong quá trình dịch, chỉnh sửa tóm tắt thông tin có phần sai sót, sai ý là điều không thể tránh khỏi. Mong quý bạn góp ý để TK Book khắc phục và hoàn chỉnh hơn. Để góp ý về chất lượng sách nói, vui lòng gửi email đến TK Book. Để ủng hộ tác giả và nhà xuất bản, các bạn có thể mua sách gốc để
ủng hộ TK Book, các bạn có thể mua phần ebook và audio của TK Book với giá chỉ 15.000 Việt Nam đồng. Bạn có thích bản tóm tắt này không? Kiến thức này có đáng để chia sẻ không? Tất cả bạn bè của bạn có thể đọc toàn bộ bản tóm tắt này, thậm chí không cần đăng ký. Để ủng hộ kênh, các bạn có thể like, đăng ký kênh để theo dõi sách mới hàng ngày, share sách này đến bạn bè, người thân của bạn. Đó cũng là động lực cho TK Book để tạo thêm được nhiều sách nói hay, hữu ích cho cộng đồng và bạn đọc. TK Book, nơi bạn khám phá tri thức trong 15 phút, nơi mà bạn có thể hiểu và nắm được những ý chính từ sách trong một cuộc sống bộn bề bận rộn như ngày nay để giúp bạn tiết kiệm thời gian. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.